Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ múc cái đám ruộng này cho nó vuông nó đẹp các bạn. Cái đám ruộng này thì ngày trước gia đình làm thủ công, cho nên là nhiều chỗ nó vẫn còn chưa được ưng ý lắm. Bây giờ thì công nghệ nó phát triển rồi, chạy bằng máy cày, máy bừa, ruộng nó không vuông, khó làm, nên là mình sẽ sửa lại cho nó vuông để làm cho nó dễ. Đây, ngày xưa các cụ là mợ thủ công mà được đám ruộng nó rộng như thế này các bạn. Toàn bộ khu vực bên dưới kia là mở thủ công hết các bác.